Xin thưa bác, đây là con dây băng Aviator Size 624 này, mang vàng, sản xuất thập niên 1980, mắt màu xanh đen G15. Mã số 02 và mã số 03 là giống nhau nhé, đều là dây băng Aviator Size 624 này. B&L đấy. Đây là đỉnh cầu trên nhé, B&L dây băng USA này. Gầm cầu dưới này thì nó có chữ B&L dây băng 6214 nhé. Rất là rõ ràng nhé. Đây là dây băng 624, size 624, dây băng Aviator size 624 của Mỹ xưa, sản xuất thập niên 1980.